Phá mi là re phá mi mi. Mi đô re. Đô si là la. Đó là từ đầu. Re phá mi mi. Mi đô re, đô si là la. Đúng rồi. Phá mi là phá mi là re phá mi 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 đô re đô si là la. Là ok, bên nhau từng ngày. Rồi bây giờ như này nè, các chị đàm nhá. Hát lên một từng câu một là cánh hoa dầu xoay tít bay bay thì là mình tự đàm lên thế nào. Fa mi là cánh hoa dầu nha. Re fa mi mi là xoay tít bay bay. Đúng rồi. Mi đô rê là nhớ ngày xưa. Đô rê, đô rê. Xưa buông rê. Bên nhau là đô si. Đúng rồi. Hay thế luôn, lời nốt nhạc luôn. Cánh hoa dầu. Fa mi là. Fa mi là. Rè phá mi mi. Nhớ ngày xưa, mi đô rê, đô si là. Vậy thuộc nốt nhạc luôn. Mí đầu đi, nhớ ngày xưa. Ngày xưa đó. Nhớ ngày xưa. Xưa là chữ D đó. Đô si là. Đô si là. Pháp là sao ta? Đúng rồi. Rồi gõ lại có thể thuộc lời hai, hát luôn lời hai luôn. Có những chiều đó. Rồi gió bay lên rè phá. À, cái đó nốt khác, nốt này khác. Rè phá rè phá son pha đó. Rè lá son pha. Lá son pha. Mì lá. Mì lá son pha. Lá son pha. Son buông pha. Bay lên đó. Mì phá. Có. Phá mi là.
có những chiều có cái gì, có những chiều có cái gì, gọi gió mì lá son pha, gọi gió bay lên mì lá son pha. Ờ, đến đó thôi, cho thuộc. Thì y chang thôi, phá mi là có những chiều. Chiều là la. Mi lá. Đúng rồi, bay là son. Lên là phá. Gọi là mi, mi lá son pha. Lá. Có những chiều là y chang là pha mi là. Gọi là mi lá. Đúng rồi. Mi lá son pha. Đúng rồi. Mi lá son pha. Thì tới đây trong cái bài chuẩn đó là pha trưởng đó. Nó lên là pha trưởng lên lúc đệm đấy, nốt nào thì là hợp âm đó.